Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói chuyện một chút về meta của các sĩ quan cho từng đơn vị để giúp cho những người chơi mới chúng ta có thêm những cái định hướng lựa chọn các sĩ quan làm sao cho nó phù hợp với các đơn vị mà các bạn đã lựa chọn. Tại sao lại có cái video này? Là bởi vì mình thấy có rất nhiều người chơi mới cảm thấy bị choáng ngợp khi mà xuất hiện giai đoạn hiện đại là 75 ngày. Đi kèm với các đơn vị hiện đại thì chúng ta sẽ có thêm rất nhiều các sĩ quan khác. Điều này nó gây ra sự bối rối nhất định dành cho những người chơi trong quá trình lựa chọn các sĩ quan, và có một cái tư duy định hướng tốt nhất cho việc tiết kiệm các tượng vàng mà các bạn sở hữu được từ trong giai đoạn đầu của trò chơi đến khi giai đoạn xuất hiện các sĩ quan mới ưu việt hơn, mạnh mẽ hơn. Chúng ta có một cái lộ trình như thế này là bắt đầu từ những cái ngày đầu tiên các bạn chơi game, là chúng ta có ngày đầu tiên và đến cái ngày thứ 75 ngày. Đây là một cái khoảng thời gian để giúp cho các bạn làm quen với các đơn vị và làm quen với các sĩ quan cũng như là sắp xếp đội hình để chúng ta có thể chơi được các màn chơi chiến dịch. Đồng thời là các bạn cũng có thể trải nghiệm được một vài cái trận đánh lớn ở trên bản đồ ở cấp độ 1, cấp độ 2 và một nửa của cấp độ 3. Tuy nhiên là bước sang giai đoạn 75 ngày thì chúng ta có sự xuất hiện của rất nhiều các đơn vị hiện đại khác nhau và vai trò của nó ở trên chiến trường cũng khác nhau. Đi kèm với những đơn vị hiện đại này chúng ta sẽ có các sĩ quan đi kèm với nó. Và trong video clip này mình sẽ nêu bật một số những sĩ quan nổi bật và có thể làm key chính cho những đơn vị mà các bạn chọn. Ví dụ như các bạn chọn pháo binh thì sẽ là chọn sĩ quan nào? Các bạn chọn xe tăng trực thăng thì sẽ chơi sĩ quan nào? Và các bạn chọn xe tăng hạng nhẹ thì chúng ta lựa chọn những sĩ quan nào? Hoặc là chơi bộ binh thì lựa chọn sĩ quan nào? Làm sĩ quan khởi đầu để bạn đầu tư 720 tượng vàng cho cái thời điểm 75 ngày trở đi, để giúp cho trò chơi của các bạn nó dễ thở hơn, nó dễ tiếp cận hơn nhỉ. Rồi, đứng trước một hàng hà sa số rất nhiều các cái sĩ quan như thế này thì ai cũng sẽ bị loạn thôi. Đây là cái hình ảnh mà mình lấy được của anh chàng Warpath Tony đã chế ra cái ảnh này. Mình thấy là nó khá là phù hợp đối với những người chơi mới. Khi mà giai đoạn 75 ngày mở ra, chúng ta có rất nhiều các cái lựa chọn khác nhau, và thông thường những người chơi mới này sẽ bị ngợp là không biết lựa chọn sĩ quan nào hoặc là học các skill nào cho nó hợp lý nhé. Thì nó sẽ bị rối và nhiều người sẽ cảm thấy là trò chơi game này nó khó. Nhưng thực tế này nó không khó đâu, bởi vì xoay quanh một vài các cái đơn vị chính, chúng ta sẽ có một số các sĩ quan mà tương đối là phù hợp và có thể là sĩ quan chính cho cái đơn vị đó. Sau đó thì bạn sẽ xây dựng sĩ quan thứ hai, sĩ quan thứ ba, sĩ quan thứ tư xoay quanh cái sĩ quan chính đó. Hiểu chưa? Thì nó sẽ dễ dàng hơn, và ở đây là mình sẽ giúp bạn làm cái điều này nhé. Trước tiên là về trực thăng thì chúng ta có một cái cô nàng có tên là Nữ Thần Chiến Tranh. Đây là sĩ quan mà đã khẳng định được vị thế của mình cho các đơn vị trực thăng. Và hầu hết tất cả những người chơi trực thăng đều nâng cấp cô nàng này là cô nàng đầu tiên của giai đoạn 75 ngày mà các bạn có thể chọn. Thì sau khi mà bạn đã có sĩ quan này thức tỉnh thì chúng ta có thể tìm đến các sĩ quan thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm mà nó ưu việt hơn, nó mạnh mẽ hơn. Lúc đó chúng ta sẽ có được cái kiến thức về cái trò chơi game này thì nó sẽ dễ tiếp cận hơn. Ok. Đó. Thì trong 75 ngày đầu tiên, nhiệm vụ của bạn là tiết kiệm toàn bộ những cái tượng vàng mà các bạn có, để sau này mở sĩ quan này là chúng ta sẽ đầu tư nó ngay nếu như các bạn thích chơi đơn vị trực thăng. Và mình có rất nhiều các video clip về sự phổ biến của trực thăng ở trên chiến trường, sự phổ biến của cô nàng Nữ Thần Chiến Tranh ở trên chiến trường rồi. Và điều này là không thể bàn cãi. Vấn đề còn lại là bạn sẽ vận dụng cô nàng này đi kèm với sĩ quan phụ là ai và học sĩ quan, học skill như thế nào. Thì cái này nó lại là phụ thuộc vào từng điều kiện của mỗi người chơi và sở thích của từng người. Ok, trong video clip này thì mình sẽ không bàn đến điều đó, bởi vì nó sẽ làm cho video clip là khá dài. Tiếp tục là đến đơn vị xe tăng hạng nhẹ, chúng ta có một sĩ quan người Trung Quốc vừa mới ra trong các bản cập nhật gần đây, đó chính là Rapier, kiếm mảnh cạnh sắc. Đấy là dịch ra tiếng Việt. Anh chàng này thể hiện được sức mạnh cực kỳ lớn đối với các đơn vị xe tăng hạng nhẹ khi mà có khả năng gây ra tỷ lệ chí mạng cực kỳ cao. Và lối chơi xây dựng các đơn vị xe tăng hạng nhẹ theo đường sát thương cơ bản và sát thương chí mạng
là một trong số những cái lối chơi rất là phổ biến trong giai đoạn gần đây để có thể khắc chế lại các đơn vị trực thăng. Đặc biệt là đối với cái việc xuất hiện sĩ quan quầy rượu mới là Phượng Hoàng Thép thì nó là một cái lựa chọn cực kỳ tuyệt vời để khắc chế lại các đơn vị trực thăng và làm lấn át hơn các đơn vị trực thăng ở trên chiến trường. Ok. Đó. Cái nếu như mà những người chơi nào mà thích chơi các đơn vị về pháo binh, tức là chúng ta sẽ định hướng cho cái tài khoản là chơi chuyên về pháo, thì từ bắt đầu 75 ngày trở đi là chúng ta có rất nhiều sĩ quan pháo khác. Nhưng có một cô làng mà các bạn sở hữu từ đầu trò chơi, đó chính là Antonia Shevchenko. Cô nàng này cực kỳ tốt và nó vẫn được sử dụng đến thời điểm hiện tại, tức là mình chơi đã được gần 4 năm rồi. Và cô làng này vẫn còn có giá trị bởi vì cái kỹ năng thức tỉnh của cô là nó tăng thêm một tầm bắn cho pháo. Mà tầm bắn đối với pháo cực kỳ quan trọng. Pháo ở đây mình nói chung bao gồm cả pháo lựu, pháo chống tăng và dàn phóng tên lửa. Tất cả các đơn vị pháo này đều cần tầm bắn. Và cô nàng này không ai khác, chính cô nàng này là một trong số những lựa chọn cực kỳ tuyệt vời mà bạn có thể sở hữu ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi được. Đó là dành cho những bạn thích chơi về pháo. Được là các bạn không cần phải tiết kiệm tượng vàng làm gì cả. Chúng ta đầu tư vào cô nàng này, thức tỉnh càng sớm càng tốt. Sau đó qua giai đoạn 75 ngày chúng ta sẽ lập kế hoạch để thức tỉnh các sĩ quan thế hệ 3, thế hệ 4 tiếp theo của pháo. Và đặc biệt là trong quầy rượu chúng ta có 2 sĩ quan pháo binh rất tốt là cô làng nữ thần tự do cũng có khả năng tăng thêm một tầm bắn. Đây là ưu tiên hàng đầu dành cho những người chơi về pháo. Sau đó chúng ta có thể lựa chọn cô làng tóc đỏ để gây ra một lượng sát thương hỏa lực cực kỳ lớn nhỉ. Rồi, đối với bộ binh thì chúng ta có thể lựa chọn anh chàng ngôi sao cô đơn để tăng khả năng gây sát thương, hoặc một số người chơi cũng có lựa chọn cô làng Nguyễn Thu Sương để tăng khả năng phòng thủ. Thì tùy vào lối chơi của các bạn mà chúng ta lựa chọn sĩ quan làm sao cho hợp lý. Tuy nhiên, đối với lối chơi của bộ binh thì mình khuyên các bạn nên đầu tư vào hướng gây ra sát thương nhiều hơn là hướng về phòng thủ. Bởi vì chỉ có gây ra sát thương thì mới có cơ hội để các bạn có thể sở hữu cái bảng chỉ số đẹp. Đó. Thì anh chàng này là một trong số anh chàng xuất hiện sau giai đoạn 75 ngày. Thì chúng ta hoàn toàn có thể tiết kiệm tượng vàng của mình để đầu tư cho anh chàng này. Và đi kèm với Bạch Lang, đây là một cái cặp bài rất là tuyệt vời cho những người chơi về bộ binh. Bộ binh của đơn vị nào, của đảng nào cũng được. Các bạn đều có thể sử dụng cái cặp này để có thể gây ra được lượng sát thương lớn nhất cho các đơn vị của kẻ thù. Sau đó thì chúng ta có thể xây dựng thêm các đơn vị bộ binh thứ hai, đơn vị bộ binh thứ ba, và những cái đơn vị thứ hai, thứ ba đó chúng ta có thể xây dựng theo hướng phòng thủ hoặc là xây dựng theo hướng hiệu ứng sát thương ở trên chiến trường nhé. Đó thì nhưng mà anh chàng này là một trong số những anh chàng rất xứng đáng để các bạn có thể đầu tư tượng vàng đối với những người chơi chuyên về bộ binh. Đây là lời khuyên của mình dành cho tất cả mọi người. Ok. Rồi cuối cùng là đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng thì chúng ta sử dụng sĩ quan gì? Đến thời điểm hiện tại thì mình vẫn còn rất bối rối và vẫn còn rất mơ hồ về những cái sĩ quan dành cho hai cái đơn vị này. Và có một dấu hỏi to đùng ở đây là chúng ta chọn sĩ quan nào? Trong số những cái sĩ quan mới xuất hiện gần đây, chúng ta thấy được cái sự ưu việt của họ trong bộ kỹ năng, nhưng dường như cái điều này nó vẫn chưa đem lại cái lợi thế lớn cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực có cơ hội xuất hiện ở trên chiến trường. Ví dụ như anh chàng Svalin hoặc là ông chú Ivankov đã thể hiện được một vài sức mạnh của họ trong các cái bài kiểm thử của các YouTuber khác. Nhưng mà đối với những người chơi mà chúng ta chơi theo hướng sử dụng xe tăng chiến đấu chủ lực thì thông thường thì mình cũng không biết là phải xây dựng lối chơi theo hướng tấn công hay là phòng thủ nữa. Nhưng mà mình thấy khá là nhiều người chơi lựa chọn những sĩ quan mà có khả năng tạo khiên để đi kèm với nữ bá tước gai để hỗ trợ cho cái căn cứ của các bạn thêm cứng cáp hơn. Ngoài ra thì chúng ta còn có một cô nàng nữa là nữ chiến binh thiết giáp cũng cực kỳ tuyệt vời, hoặc là giảng viên thét ra lửa cũng rất phù hợp với các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Tuy nhiên là cái mức độ phổ biến của các đơn vị này trên chiến trường nó khá hiếm, dẫn đến cái việc các sĩ quan chuyên cho các đơn vị này nhé, là nó chưa có nhiều, mà thông thường nó sẽ là hổ lốn, nó sẽ là hỗn tạp và rất nhiều người chơi, với mỗi một người chơi sẽ có một lựa chọn sĩ quan khác nhau đó, để phù hợp hơn với cái lối chơi của người ta đó. Thế nên là mình
cái quan sát của mình vẫn chưa tìm ra được những sĩ quan nào là phù hợp nhất đối với đơn vị MBT hoặc là đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Suy cho cùng, đối với những người chơi mà chơi hai đơn vị này sẽ hướng đến cái việc tạo khiên cho cho căn cứ của các bạn. Nhưng trong thời gian gần đây mình thấy có khá là nhiều người chơi không sử dụng bá tước gai trong để tạo ra các lớp khiên ảo cho căn cứ. Điển hình như hai ví dụ ở trong hai clip sau đây mà các bạn có thể xem. Đầu tiên là người chơi PP và sau đó là người chơi Regal của S46. PP thì sở hữu một lượng lực chiến và lượng hỏa lực rất lớn đến từ căn cứ của anh ta. Nhưng như các bạn có thể nhìn thấy là anh ta không sử dụng bá tước gai để tạo ra các lớp khiên, mà thay vào đó mình đoán anh ta sử dụng nữ chiến binh thiết giáp để tăng khả năng kháng các sát thương kỹ năng sĩ quan. Thế thì một cái vấn đề cần đặt ra ở đây là gì? Cái slot ở trong trại lính chúng ta chỉ có 5. Chúng ta triển khai những cái gì, những sĩ quan nào cho 5 cái trại lính này? Chúng ta lấy khiên ảo của bá tước gai hay là lấy giảm sát thương kỹ năng của chiến binh thiết giáp? Cái này là cái mà cần phải cân nhắc. Và mình thấy là tùy thuộc vào từng cấp độ chiến trường. Nếu như các bạn đang đi các cấp độ chiến trường bạc thì các lớp khiên ảo có thể giúp các bạn sống lâu hơn. Tuy nhiên đối với các cấp độ chiến trường cao hơn như cấp độ vàng 1 hoặc là đến Epic hoặc thậm chí là cấp độ vàng 2 thì lượng khiên ảo được tạo ra bởi nữ bá tước gai dường như là không đủ để chống chọi lại các đợt tấn công bằng kỹ năng sĩ quan từ pháo của kẻ thù. Bằng chứng là ở đây mình có hai cái chiến báo. Một chiến báo bên tay trái là chúng ta đang triển khai nữ bá tước gai cộng với ông chú Ivankov dành cho các đơn vị SH. Chiến báo bên phải là nữ bá tước gai cộng với ông chú Ivankov nhưng mà cho đơn vị MBT. Và các bạn có thể nhìn thấy cái sự chênh lệch ở đây dường như khá là nhỏ giữa các chiến báo. Mình xin phép làm mờ đi những cái chỉ số khác để các bạn đỡ bị phân tán tư tưởng. Mà thay vào đó các bạn sẽ nhìn vào cái chỉ số Base HB Reduce, tức là tổng lượng HB cuối cùng khi mà bị nổ nhà. Thì đối với SH là chúng ta sẽ được tăng thêm là 102,8%. Còn đối với các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực chúng ta chỉ có là 102% thôi. Và 2% trong số cái lượng độ bền kia thì mình nghĩ là nó rơi vào khoảng 30 đến 40 triệu độ bền. Hoặc là có những trường hợp thì nó sẽ là 50 triệu độ bền. Và với 50 triệu độ bền của căn cứ như vậy thì liệu nó có đáng hay không? Đó, thì đây là một trong số những câu hỏi mà có lẽ mình đặt ra cho các bạn để chúng ta có thể tự mình kiểm chứng, tự mình thay thế các đội hình. Sau đó chúng ta sẽ cùng thảo luận thêm về việc là nữ bá tước gai có đáng để chúng ta đầu tư cho các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hay không. Hay là chúng ta sẽ đầu tư tượng vàng dành cho các sĩ quan khác có khả năng tấn công ở trên chiến trường và tăng kháng cho căn cứ, thay vì là tăng cái lớp khiên ảo mà nó đem lại cho chúng ta được ít lợi ích như thế này. Nhá, thì cái này có lẽ là chúng ta sẽ cần quan sát thêm từ cấp độ bạc 1, bạc 2, bạc 3 cho đến cấp độ vàng và trên hơn nữa là cấp độ Epic để xem những người chơi chúng ta sẽ lựa chọn như thế nào. Và bản thân các bạn đã có những sĩ quan này thì chúng ta có thể thử triển khai vào trong đội hình của mình và đưa ra một cái cảm nhận, và chúng ta sẽ cùng bình luận tiếp về đơn vị, về tương lai của các đơn vị MBT cũng như là SH ở trên chiến trường nhé. Rồi, video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình, và nhớ để lại cái bình luận của các bạn ở trong phần bình luận về quan điểm của các bạn về các sĩ quan mà các bạn muốn lựa chọn cho đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là đơn vị xe tăng hạng siêu nặng trong điều kiện có thể nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.